mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục bệnh truyền nhiễm trên website mạng y tế.vn. Bệnh lậu và cách phòng ngừa. Đây là một loại bệnh dễ lây lan và gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm nếu không được phát hiện và chữa trị kịp thời. 1. Đặc điểm của lậu cầu. Vi khuẩn lậu có hình hạt cà phê xếp thành từng cặp, nên còn gọi là song cầu. Có chiều dài khoảng 1,6 cm, rộng 0,8 cm trên kính hiển vi. Vi khuẩn bắt màu gram âm. Lậu cầu tồn tại rất ngắn ngoài cơ thể người, khoảng 5 phút. Nhiệt độ lạnh và khô làm cho vi khuẩn lậu chết nhanh. Tuy nhiên, người ta có thể nuôi cấy được lậu từ nhà vệ sinh bị nhiễm số lượng lớn trong vòng 24 giờ. Nên lậu cầu cũng có thể lây qua vật dụng dùng chung. Ngược lại, lậu cầu sống rất mãnh liệt ở môi trường ẩm của cơ thể. Vì thế, giao hợp vẫn là cách lây bệnh chủ yếu. 2. Con đường lây bệnh. Người là ký chủ tự nhiên duy nhất của lậu cầu. Lây truyền chính là do tiếp xúc trực tiếp qua đường sinh dục do giao hợp. Lậu cầu có thể lây qua vật dụng dùng chung trong môi trường ẩm như khăn tắm, đồ lót, vân vân. Lậu mắt lây qua tiếp xúc với cơ quan sinh dục của người mẹ khi sinh. Thời gian ủ bệnh, trung bình 3 đến 7 ngày, nhiều nhất là 3 tuần. 3. Biến chứng. Sau khi lậu cầu xâm nhập vào cơ thể thông qua niệu đạo, vi khuẩn có khuynh hướng ưa thích tế bào mao bì trụ ở niệu mạc đường tiết niệu, đưa đến phản ứng viêm tại chỗ, kéo theo bạch cầu đa nhiễm đến để thực bào, từ đó trở thành tổ chức hoại tử trong quá trình viêm. Được thoát ra ngoài theo nước tiểu, màu trắng hơi vàng, gọi là tiểu da mủ. Vi khuẩn tiếp tục phát triển và đi dọc theo chiều dài của niệu đạo. Đi đến đâu gây viêm đến đó. Gây viêm tiền liệt tuyến, viêm túi tinh, viêm tinh hoàn ở nam giới, viêm ống dẫn trứng, buồng trứng ở nữ giới và là nguyên nhân gây vô sinh. Nếu mắc bệnh do quan hệ tình dục qua đường miệng, gây đau họng, nuốt đau và sưng đỏ vòm họng amidan. Nếu vi khuẩn lan truyền vào mắt do tiếp xúc, mắt có thể bị viêm, đau, sưng đỏ. Trẻ sơ sinh có thể bị lây từ đường sinh dục của mẹ bị nhiễm lậu cầu trong quá trình sinh. Lậu mắt có thể gây mù, nhiễm trùng máu. Vi khuẩn lậu có thể theo máu trong hệ tuần hoàn lan tràn và gây nhiễm ở nhiều cơ quan khác trong cơ thể bạn. Sốt, nổi mẩn, đau cứng khớp là các triệu chứng thường gặp. Có thể gây thương tổn van tim, suy tim. 4. Triệu chứng lâm sàng. Về triệu chứng lâm sàng lậu ở nam và nữ có khác nhau. Do niệu đạo của nam giới dài gấp 5 lần, giai đoạn cấp tính lậu ở nam giới có tính chất rầm rộ. Còn ở nữ thì âm thầm, dễ bỏ qua, vì thế lậu là nguồn lây nhiễm rất đáng quan tâm. Thời gian nung bệnh trung bình 3 đến 5 ngày, nhưng có thể kéo dài 2 đến 3 tuần. Thời gian nung bệnh càng ngắn thì bệnh càng nặng và thời gian càng dài, bệnh nhẹ hơn. 5. Lậu ở nam, giai đoạn cấp tính. Sau thời gian ủ bệnh, bệnh nhân thấy hơi ngứa, nhồn nhột ở đường tiểu. Sau vài giờ thì tiết ra chất dịch trong, sau đó đục dần rồi thành mủ, màu vàng hơi trắng. Tiếp theo đó, 2 mép miệng sáo đỏ, sưng nề. Khi đi tiểu, bệnh nhân có cảm giác tiểu nóng rát, tiểu gắt, tiểu buốt, đau như dao cắt, mủ chảy ngày càng nhiều, trường hợp nặng có thể tiểu ra máu. Toàn thân giai đoạn này, bệnh nhân có thể sốt nhẹ, mệt mỏi, đau mình mẩy. Giai đoạn mạn tính. Ở giai đoạn cấp tính, nếu không được điều trị, hoặc điều trị không hiệu quả, triệu chứng trên cũng giảm dần, nhưng vi khuẩn vẫn còn, và chuyển sang giai đoạn mạn tính. Vi khuẩn từ niệu đạo trước, xâm nhập sâu dần đến các tuyến và niệu đạo sau, để tiếp tục sinh sôi và phát triển. Các triệu chứng trên sẽ mất dần, chỉ còn lại là tiểu ra giọt đục buổi sáng, và tăng lên khi lao động nặng, thức khuya, uống rượu bia, vân vân. 6. Lậu ở nữ. Thời gian ủ bệnh thường rất khó xác định. Giai đoạn cấp tính, triệu chứng thường âm thầm, không rõ như nam giới. Theo thống kê, có khoảng 97% không có triệu chứng. Chỉ có 3% còn lại mới có triệu chứng tiểu rát, tiểu buốt, khó chịu. Giai đoạn mạn tính, không có triệu chứng gì đặc biệt. Thường chỉ có huyết trắng, hoặc có những biểu hiện của biến chứng mà thôi. 7. Lậu ở trẻ sơ sinh. Trẻ bị viêm kết mạc mắt do tiếp xúc với dịch ở âm đạo.
của mẹ bị nhiễm lậu cầu lúc sinh. Từ ngày thứ 2 đến ngày thứ 21, mắt bé bị sưng phù, đỏ và có mủ vàng. Tình trạng này có thể phòng bằng cách nhỏ mắt bằng nitrat bạc lúc sinh. Ngoài ra, lậu ở đường sinh dục nam và nữ còn gây bệnh ở các cơ quan khác như lậu ở tim, khớp, cổ họng, amidan, hậu môn, trực tràng, vân vân. 8. Phương pháp điều trị. Khi phát hiện có các dấu hiệu mắc bệnh, hoặc sau khi quan hệ tình dục không lành mạnh, với người có dấu hiệu mắc bệnh lậu, bạn cần kịp thời đi khám để phát hiện bệnh và tuân thủ theo phác đồ điều trị của bác sĩ. 9. Nguyên tắc điều trị. Lậu cầu cứ 15 phút phân chia một lần, do đó lan nhanh, vì vậy cần điều trị sớm. Điều trị đúng thuốc đủ liều. Điều trị cả với người tiếp xúc sinh lý. Điều trị cho nữ bao giờ cũng dùng thuốc và thời gian gấp đôi liều nam giới. Chỉ được kết luận là khỏi bệnh khi cấy 2 lần liên tiếp âm tính, hoặc không còn tiết dịch niệu đạo. Với nghiệm pháp kích thích cho bệnh nhân lao động nặng, thức khuya, uống rượu bia. Sáng hôm sau, lấy dịch xét nghiệm lúc bệnh nhân chưa đi tiểu. 10. Các loại thuốc điều trị. Thông thường, các bác sĩ sẽ dùng các loại kháng sinh để điều trị bệnh này. Tuy nhiên, bởi vì càng ngày càng có nhiều chủng vi khuẩn kháng thuốc, nên nhất thiết bạn phải thực hiện đúng và đầy đủ tiến trình điều trị hoàn chỉnh. Các thuốc giảm đau chỉ điều trị triệu chứng đau buốt, rát khi đi tiểu mà không thể tiêu diệt trực tiếp vi khuẩn gây bệnh. 11. Theo dõi điều trị. Nếu điều trị đúng thuốc, đủ liều, thì triệu chứng tiểu gắt, tiểu buốt, tiểu nhiều lần sẽ giảm nhanh sau 24 đến 48 giờ, riêng tiểu da mủ sẽ hết chậm hơn sau 48 đến 72 giờ. Các triệu chứng chung sẽ biến mất hoàn toàn sau 5 đến 7 ngày. 12. Phòng ngừa. Bạn nên dùng bao cao su khi quan hệ tình dục, đặc biệt là với người bạn tình mới. Bệnh lậu rất dễ lây nhiễm, ngay cả ở những người không có triệu chứng. Nếu bạn đã bị nhiễm lậu, hãy tránh quan hệ tình dục trước khi được điều trị bằng kháng sinh và quá trình điều trị chấm dứt. Bạn vẫn có thể tiếp tục bị nhiễm lậu trở lại, vì vi khuẩn lậu không gây được đáp ứng miễn dịch vĩnh viễn. Cần thăm khám ở bác sĩ thường xuyên sau khi được điều trị bằng kháng sinh để đảm bảo rằng vi khuẩn lậu đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Quan hệ tình dục lành mạnh, thủy chung một vợ một chồng là cách tốt nhất để vợ chồng bạn tránh được nguy cơ mắc lậu. Không mặc chung đồ lót, dùng chung khăn tắm với người khác. Theo, mang thai. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.